Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. 2020 là một năm đáng nhớ của xứ sở Kim Chi khi lần lượt 3 bộ manhwa kinh điển của họ được chuyển thể thành anime. Sau sự thành công ngoài mong đợi của The God of High School cũng nhanh chóng để lại rất nhiều ấn tượng khi lên màn ảnh rộng. Bên cạnh những trận chiến mãn nhãn với đồ họa đẹp mắt, cốt truyện đa chiều từ con người đến cấp độ thần thánh, The God of High School cũng là một siêu phẩm trong cách khai thác nhân vật, đặc biệt là dàn nhân vật chính. Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki điểm qua 10 sự thật hơi bị thú vị về chàng trai vàng trong làng solo kill Jin Mori của The God of High School nhé anh em. Lấy ý tưởng từ truyền thuyết về Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không và có nhiều nét tương đồng với Son Goku trong series Dragon Ball đình đám. Từ ngày The God of High School xuất bản những chương truyện đầu tiên, người ta đã gọi Jin Mori là khỉ con xứ sở Kim Chi với những tính cách và độ máu chiến chẳng khác gì chàng chiến binh người Sai gian. Tuy nhiên nếu khỉ con Goku nhiều lần vì ham chơi mà vô tình đặt trái đất vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc, hay được lớn lên với sự đùm bọc của sư phụ và bạn bè, thì Jin Mori lại không được như thế. Trong một nhiệm vụ tại Bắc Triều Tiên, Jin đã nhặt và đem Mori về nuôi như một đứa cháu ruột. Cụ Jin đã nói với cháu rằng vào một ngày đẹp trời năm ấy, ông đã vô tình nhặt được cậu bé ở trong núi. Cũng bởi lý do khá của chuối ấy, nhưng thực tế hơn mấy câu nhặt được ở trong thùng rác, nhặt được ở trong bệnh viện mà Jin Mori không mảy may nghi ngờ và thường hay tủi thân bật khóc khi nhắc đến cha mẹ vì nghĩ rằng họ thực sự đã bỏ rơi cậu. Ngoài ra dù luôn hòa đồng và thích giúp đỡ người khác, nhưng Mori thực sự là một người cô đơn. Khi trước lúc gặp Yumira và Handewi, cậu không có bất kỳ người bạn nào. Được nuôi dạy bởi Jin nên từ nhỏ đối với Jin Mori, ông nội là sư phụ, là người bạn, là hình mẫu và cũng là người thân duy nhất của cậu nhóc. Bởi vậy anh em nên thông cảm khi mỗi lần thanh niên này nói ra một triết lý gì đó thì cứ ông tớ bảo, ông tớ khuyên hay là ông nội tớ lo hết nhé. Giống như hầu hết các nhân vật chính của anime shonen, Jin Mori cũng có xuất thân thuộc hàng Shioshuse thứ thiệt. Khi ở trên trời là thần Tôn Ngộ Không, một trong cửu vương của tiên giới, từng ăn thịt Đường Tăng và đánh bại cả Phật tổ Như Lai, xuống trần thế lại làm cháu nuôi và được huấn luyện bởi người đàn ông mạnh nhất nhân loại, trở thành thanh niên mất ngủ vì không có đối thủ, tham gia God of High School để được oánh nhau với những người mạnh mẽ, là một động vật đơn bào như cái cách Mira từng ví. Có thể nói Mori là thành phần đầu óc tối giản bậc nhất, ai cho gì ăn đó, cực kỳ máu chiến nhưng cũng là một người bạn rất tốt, đáng để các chị em phụ nữ phụ lão trao thân gửi phận. Nhưng cũng đừng vì thế mà chủ quan, bởi anh chàng sẵn sàng làm bất cứ thứ gì mình thích và cũng có một vài thói quen khá lập dị, như không thích chó mèo, cơ mà khỉ không thích kỳ kèo với chó làm trò với mèo là phải rồi, không thích đánh nhau với phụ nữ và những người mang kính, thích ngủ 10 tiếng mỗi ngày vì nghĩ rằng nó tốt cho sức khỏe. Giống như hai ngôi sao sáng của anime shonen là Saitama và Son Goku, Mori đơn bào cũng thuộc giai cấp vô sản, nghèo đến mức không còn mồng tơi để rớt. Tuy nhiên nếu biết rõ về tuổi thơ của anh chàng, anh em sẽ nhận ra để có một Jin Mori đầy đủ hai quả thận, đẹp trai khoai cân đối như hiện nay thực sự đã là một kỳ tích rồi. Cậu nhóc từng phải sống tự lập ở thành phố từ năm 6 tuổi, tức là bằng với đứa trẻ học lớp 1. Đó là kết quả từ pha xử lý đậm tình cảm gia đình của người ông Thích Thì Nhích khi muốn cậu nhóc đi học, sống hòa nhập với mọi người và kết thêm thật nhiều bạn bè. Chẳng biết một đứa trẻ đơn bào 6 tuổi đã sinh tồn và lớn lên bằng cách nào, nhưng rõ ràng là thanh niên này đã dậy thì rất thành công rồi. Hẳn nhiều anh em đã nhận ra khi lên anime, The God of High School có khá nhiều điểm khác biệt so với manhwa. Nếu Jin Mori trong truyện tranh là thanh niên tay trắng với căn phòng 4 góc trống trơn, chỉ vỏn vẹn 2 bức ảnh gia đình, thậm chí không được công khai hình ảnh chụp chung với ông nội, thì khi lên anime, nhà sản xuất đã cho men bớt nghèo và danh tính minh bạch đi một tí, khi trang bị khá đầy đủ tiện nghi cho căn phòng và thiết kế hẳn bức ảnh chụp chung với ông nội to chả bá lửa công khai treo trên tường. Bên cạnh đó trong manhwa, Jin đã để đứa cháu ở lại thành phố năm cậu nhóc lên 8 tuổi, thì trong anime thời gian đó đã thay đổi thành 6 xuân xanh. Và một chi tiết đáng để nhắc đến đã làm nổi bật sự tài tình trong việc khai thác nội tâm nhân vật của Mappa Studio và đạo diễn Sung Joong Park khi The God of High School lên anime. Đó là nếu ở manhwa, khi Jin Mori biết tin ông nội bị mất tích, cậu không bộc lộ quá nhiều cảm xúc vì tự tin vào sức mạnh của ông và tự hứa sẽ tìm ông sau khi chiến thắng giải đấu God of High School. Nhưng khi lên anime, Mori đơn bào đã có những cảm xúc chân thật hơn rất nhiều khi thể hiện sự lo lắng suy tư về người ông cá tính. Là nhân vật chính của bộ truyện,
Jin Mori sở hữu sức mạnh và năng khiếu võ thuật thượng thừa. Nếu bỏ qua sức mạnh thần thánh của Tôn Ngộ Không, khi chưa lấy lại ký ức, Jin Mori đã thể hiện tố chất tiềm ẩn của khỉ khi có thể phân tích và sao chép các chiêu thức trong lần đầu tiên nhìn thấy. Thậm chí tài năng của Mori đạt đến tầm nhìn và sao chép thôi vẫn chưa đủ. Cậu còn có thể sáng tạo ra những kỹ thuật có thể khắc chế được những chiêu thức đó ngay trong trận chiến, như kỹ năng thanh long cước được Jin Mori thực hiện sau khi quan sát Blue Dragon Storm trong trận chiến với Dewi, sở hữu uy lực có thể phá hủy khu vực lớn gấp đôi võ đài. Bên cạnh tốc độ, uy lực, độ lì lợm cho bò càn lướt mọi thể loại chiến trường, Jin Mori còn sở hữu kỹ năng thịt đâm vào thịt nhớ nhau cả đời bằng những pha châm cứu hack game đẳng cấp, có thể chữa lành mỏi lưng đau tay cho người khác mà không cần Salambas, loại bỏ các giới hạn đau đớn trên cơ thể, tăng tốc độ và sức mạnh bằng cách nhấn vào một điểm áp lực trong tim, hay giả trừ giới hạn bằng cách châm một điểm áp lực trong não, có thể tăng sức mạnh lên đến 250.000 lần. Ngoài ra, Mori có thể nhận biết cách thức tấn công bằng cách dựa vào các huyệt trên cơ thể đối thủ và ngăn chặn cuộc tấn công đó. Cùng với châm cứu và sức mạnh vật lý thì Mori đích thị là một bậc thầy võ thuật khi thông thạo tới 4 loại taekwondo để khi phối hợp tạo ra một taekwondo hoàn hảo và đã vượt qua cả ông nội của mình. Các loại taekwondo mà Mori có thể sử dụng bao gồm: đầu tiên là taekwondo thực chiến, tiếp theo là taekwondo Bắc Hàn. Đây là một loại taekwondo được người Bắc Hàn cải tiến từ taekwondo gốc với mục đích để giết người. Thứ ba là Tân Taekwondo, là một loại taekwondo do Jin Tajin sáng tạo để khắc phục điểm yếu và khắc chế taekwondo Bắc Hàn. Cuối cùng là Samso Taekwondo, được Mori học và sao chép từ Park Lepio. Sau khi tìm lại ký ức của Hầu Vương, Jin Mori đã sở hữu rất nhiều loại vũ khí cực phẩm. Mỗi thứ trong số chúng đều có những chức năng riêng bao gồm gậy như ý với khả năng thay đổi kích thước, trọng lượng phi hành, nhân bản dịch chuyển, xỉa răng gãy tai vân vân. Cân đổ vân có thể gọi từ bất cứ đâu. Nó là một đám mây có kích thước lớn hơn cả diện tích châu Á, thậm chí còn bị nhầm là một phần chuyển động của bầu khí quyển trái đất. Cân đổ vân như một sinh vật sống có thể tự do di chuyển bất kỳ chiều không gian nào, cho phép Hầu Vương điều khiển thời tiết, tạo ra cuồng phong sấm chớp công kích đối thủ. Để di chuyển cơ động, Hầu Vương có thể tạo ra một phiên bản cân đổ vân thu nhỏ. Vũ khí thứ ba là hồ lô, với kích thước nhỏ nhưng ẩn chứa bên trong là một vùng không gian vô cùng rộng lớn, chứa đựng ký ức của Hầu Vương. Nó có thể được sử dụng để hấp thụ các đòn tấn công, phong ấn kẻ thù hoặc triệu hồi quái vật từ bên trong. Vũ khí thứ tư là hầu giáp, hoạt động như một bộ áo giáp siêu nhiên, có tác dụng tăng cường khả năng thể chất của Jin Mori, bao gồm độ bền, sức mạnh và tốc độ. Cuối cùng là The Cycle. Đây là một khối lập phương chứa đựng nguyên bản của chủ nhân tầng thứ 7 thiên giới khi Jin Mori đánh bại hắn. Nó cũng có thể được sử dụng như một vũ khí biến thành thương để công kích kẻ địch. Vì là manhwa được chuyển thể thành anime, nên mỗi nhân vật trong The God of High School có tới 3 diễn viên lồng tiếng, tương ứng với Hàn, Nhật và tiếng Anh. Tuy nhiên đối với Jin Mori, cậu đặc biệt hơn một chút khi bao show tới 5 diễn viên lồng tiếng, đứng top 1 về số lượng người lồng tiếng của The God of High School. Trong 5 diễn viên thì có 3 người đảm nhiệm Mori phiên bản 17 cộng và 2 người còn lại là Mori phiên bản 6 tuổi. Diễn viên lồng tiếng Nhật cho Mori khi trưởng thành là Tatsumaro Tachibana, một diễn viên lồng tiếng khá mới với Jin Mori là nhân vật nổi bật nhất. Bên cạnh số lượng voice actor thì Mori cũng là ông vua của các danh hiệu trong series khi có tới 18 biệt danh khác nhau, bao gồm Hầu Vương, chủ thiên giới, vị vua của các tầng trời, vị thần tối cao, chúa tể quái vật, đấu chiến thắng Phật, đại thánh, chúa tể học đường, vân vân. Khi chưa biết đến thân phận của mình là Tôn Ngộ Không, Jin Mori là một người theo trường phái đập trước hỏi sau, phát triển sức mạnh thiên về cơ tay bắp chân và chỉ sử dụng não khi đánh nhau. Đối với cậu, Chariot là thứ sức mạnh vay mượn và tuyệt đối không muốn học nó. Trên thực tế, Chariot cho phép nhân loại mượn sức mạnh từ một vị thần, trong khi đó Jin Mori chính là thần rồi thì không thể mượn sức mạnh thức thần được nữa. Tuy nhiên trong cuộc chiến với Satan, Mori đã từng sử dụng Chariot, bất ngờ hơn khi thức thần đó chính là Hui Mori, phân thân của Jin Mori. Hui được Mori sử dụng với mục đích mượn tạm tuyệt kỹ Emoji Kick để đánh bại Satan. Một trong những vấn đề lớn của The God of High School đó là càng về sau, với cách xây dựng cốt truyện bằng những tình tiết đan xen giữa quá khứ, hiện tại và tương lai, đã vô tình khiến người theo dõi ít nhất một lần nhầm lẫn về các nhân vật. Đặc biệt là Jin Mori khi cậu có tới tổng cộng 5 phiên bản xuất hiện theo dòng quá khứ, gồm Hầu Vương, Tôn Ngộ Không, Jin Mori, Hui Mori, một phân thân được Jin Mori tạo ra khi bị mắc kẹt ở tiên giới, được cử đến trái đất cùng với Mira và Dewi. Thứ tư là Jung Mori,
Một phân thân được nhân bản vô tính từ ADN của Huyimori, người sở hữu tính cách và sức mạnh gần giống với Jinmori, thậm chí là điều khiển được cả cân đổ vân và gậy như ý. Cuối cùng là Danmori, là Jinmori phiên bản sau khi chứng kiến cái chết của ông nội và mất hết sức mạnh. Nếu Jinmori từng sử dụng thức thần là phân thân của mình là Huyimori, thì cậu cũng từng trở thành sức mạnh thức thần không chính thức của Huyimori. Theo đó, vì là một phân thân nên Huy sẽ mạnh dần lên khi ở gần bản chính. Mà ngặt nghèo cái là tên bản chính là thích chạy đông chạy tây, nên mỗi lần Huy bắt được tín hiệu dù rất mỏng manh nhưng cũng tranh thủ tận dụng nó và phát triển dần thành thức thân. Trong trạng thái ấy, Huyimori nhận được sức mạnh rất lớn. Thậm chí nếu nỗ lực tối đa có thể đẩy bản thân lên trạng thái đại thánh với sức mạnh đạt 60-70% so với trạng thái đại thánh của bản gốc. Và dù mạnh mẽ như vậy nhưng Huyimori cũng không thể thoát khỏi kết cục của một phân thân. Cái chết của anh chàng đã để lại rất nhiều tiếc nuối cho fan hâm mộ. Dẫu sao thì đó vẫn là những kỷ niệm đẹp mà phải không nào? Vừa rồi là top 10 sự thật về Jinmori trong series The God of High School. Nếu anh em cảm thấy có thông tin nào thú vị hoặc chưa xuất hiện, hãy chia sẻ dưới phần bình luận. Nhớ like, subscribe kênh Anime Wiki nhé anh em.